Nhiệm vụ miêu tả phim. Mỗi đội hãy chọn ra 2 thành viên giỏi diễn xuất nhất, trong đó thi đấu luân phiên. 2 thành viên sẽ được thấy những tấm poster phim, sau đó diễn lại bằng ngôn ngữ cơ thể để thành viên còn lại đoán đúng tên bộ phim. Đội nào đoán được chính xác nhiều điểm hơn 2 điểm. Được quá, trò này là sở trường của Diệu Nhi và Bây giờ khoan, diễn rồi nhưng mà cái người mà đoán cũng phải biết nhiều tên Đúng phim. rồi. Đúng. Tôi sẽ diễn, còn ai đoán Được. người diễn. Rồi bây giờ các bạn là quánh tù xì, ai thắng là người quyết định. Hiểu chưa? Diệu Nhi chưa hiểu. Hiểu rồi. Không phải, hơi chậm nhưng mà hiểu rồi. Một, cắt kéo búa, cắt kéo búa, cắt kéo búa. Chị Tại Văn Nha, chị Tại Văn Nha thi trước, không cho đội đó thi trước. Tụi em sẽ thi sau. Có nghĩa là đoán sau đúng không? Rồi. Vậy bây giờ mấy bạn chọn tờ giấy cho đội tôi. Rồi. Để đây chị chọn cho. Thật là hay. Một bộ phim mà Thuận chưa bao giờ coi. Diễn theo cái tên của phim á. Ok. Xong rồi diễn 1, 2, 3. Diễn đi. Không có liên quan gì hết. Phim tình mẹ. Ê! Mấy chữ? 3 chữ hả? Tên tiếng Anh đúng không? Đường Godfather. Cái này không tình mẹ mà. Cái này thấy lắc lư. Ủa anh biết chưa, anh bên đội mình mà. Ví dụ như phim Bố Già thì là tên tiếng Anh là cái gì? Yeah, very good. Yes, ok. The Godfather. The Father. Được, chốt 1, 2, 3 chốt. The Godfather. Yeah. Đúng không? Đúng không? Đúng không? Yeah, mà mình không biết. Thấy rồi. Đó. Đúng không? Đi. Ủa cái phim gì khó vậy? Giờ là tựa phim nằm đâu rồi chị? Đừng hỏi chị. Mà Diệu Nhi bà không có khả năng đọc tựa phim. Kìa, nhìn các đường. Ê cái này dễ mà. Chạy ở bên cầu Vịt Lụa. Rồi em biết tên này rồi. Chỉ được nói một lần nha. Cuốn theo chiều gió. English. 4 chữ cuốn theo chiều gió, 4 phim 4 chữ à. Yến Liệt, ok. Cái Win Win là cuốn tiếng Anh là gì mấy bạn? Ê không được hỏi nha. Tiếng Anh người ta có hạn, người ta đọc đúng tên phim cuốn theo chiều gió là quá tuyệt vời. Tôi không cần biết, bạn phải nói tên tiếng Anh. Ron là gì? Để Ron đi phim thì biết không má, không phải. Mà phải cuốn là rồi không ta? Tại vì mấy cái tiệm mà bán Không, là tôi rồi. biết là cuốn vào cỏ Phải đó không? phải không? Không phải đâu Nhi. Không phải à? Không phải à? Không, tôi biết chính xác phim đó là cuốn theo chiều gió. Bây giờ bạn phải nói được tên tiếng Anh. Rồi 9 8 Follow Win. 7 6 Follow là Win. 5 4 3 2 Trời ơi, không biết tên tiếng Anh hết thật là thất bại. Gone with the wind. Gone with the wind. Về học tiếng Anh đi nghe chưa? Cái gì mà nặng như nặng nút vậy trời. Gì vậy? Không thấy. À. Rồi đến đây cho em câu gì? Rồi tiếng Anh nha. Cái gì hả? 10 chữ. Nhà ở tầng 10. Cái trường đại học có 10 tầng. Im để thôi để tôi suy nghĩ. 10. Tôi biết phim này luôn nè. Tôi biết luôn nè. Thiệt. Hai chữ mấy ông phim 2 chữ đúng không? 6 chữ. Tao biết nè. Chốt đi 1. Chớ từ từ vô duyên tên chưa diễn 5 10. Chốt chưa? Chớ từ từ. Một lần cuối nha. Trinh ơi,
Ê, cái gì Trinh ơi? Chỉ kêu Thinh thôi mà. Không được mở miệng. Trời đất ơi. Mẹ thông cô tả. 10 9 10 năm tình cũ. Không, rồi thôi chặt lắm là khỏi đếm. Đây, bao giờ cho đến tháng 10 nó không có coi. Ví dụ nó phải biết, cái đầu nó phải biết cái từ đó. Còn nếu mà cái đầu nó không biết thì em có nói gì nó cũng không biết thôi. Giờ tụi bọn mình đọc lại đi nè. Ai biết gì tựa phim đứng lên. Lên. Không biết. À tôi biết phim này tôi có coi. Thấy chưa? Tôi có coi phim này. Chưa? Ok. Bye. Tiếng Việt. Tiếng Anh. Ok. Trái tim hả? Đai. Cái đấy là được tôi chết. Chị có thể tươi thắm hơn lại một chút xíu không? Nè. Chết. Đai. Đai sống rồi lại chết. Sống rồi lại chết. Cười. Smile. Có tả hình thể quả đó hả? Body. Nó chưa biết rồi. Tự nhiên con khỉ vậy Nhi. Trời. Mày làm quá nó rối. Cái này bị kho. Mày đứng yên nè. 7 6 Đai đẹp quá hả đẹp? 4 3 Đai. 2 1 hết giờ. Đai gì? Die is beautiful Đai sai rồi. beautiful là sai. Đai. Nói hết giờ rồi. Lie is beautiful. Cái đai hoài à. Mẹ này nè thì là đai là còn gì nữa? Lòng tôi như thầm nói em như đưa tôi vào giấc mộng, nào ngờ cuộc tình em lừa dối. Ủa em phải tin vào hình thể của hai bạn diễn. Đổi mày. Lên đi. Làm thêm cả nữa đi, tôi đoán nữa. Đau bụng. Các người thích diễn. Đâu? Tên tiếng Anh. À, cái này Rồi khó. đâu? Cái này khó à. Khó mà Cái chị. này khó. Sao chúng em là khó vậy? Ủa tao khó hay tao đoán được trúng cái nào đâu. Mày thấy đường mày cũng trúng được cái. Gì vậy? Trời. Không biết làm sao luôn á, phim đó không biết không coi không gì kỳ vậy? Thôi bác, nhanh, đúng không? Bác. Tả cái tên đi, tao nói cho cô. Ai biết đâu. Ok. Phim hả? Con. Ca. Coca-Cola. Ca lớn. Ca lẩu. Ca sa. Ca sa lan ca. Đúng không? Rồi, cá sấu lên ca. Ủa sao chị biết hay vậy? Thì coi rồi hả? Thì ca sa thì phải ca sấu lên ca chứ má. Em chưa bao giờ nghe cụm từ này luôn á. Rồi. Như thấy Trinh thông minh chưa? Mình phải cùng cố một cái số. Bà Nhi bà không biết Rồi bây giờ đổi đi. không coi. Ok. Bây giờ ai diễn ai đoán. Thôi em đoán tiếp cho cái phong thủy cuối đi. Còn có hai cái thôi đó. Nói tiếng Việt Nam sao? Rồi. Hiểu không? Mày đừng phải coi hai bên. Đã nói không phải rồi thì phải đổi phong thủy với người khác. Tại anh nha, đừng chửi á. Trung vào suy nghĩ chứ mình đừng có tập trung vô ăn gian. Mà phải tập trung vô suy nghĩ. Còn cái này là nó ăn gian. Tiếng Việt hả? 5 chữ. Chết nhỏ còn đang ngồi đếm. 6 chữ lận chị. Không nói đâu nha. Chịu đi. Nhiều nhiều cái gì. Rồi, thầy, cô gái, con ghé chạy, bên lan can. Ê, để đoán một lần nữa là tôi Cô tính gái luôn nha. kêu, cô gái quát, cô gái vẫy. Cô gái bước tới, nghiêm nghị tới từ, cô gái đến từ hôm qua. Cô gái đến từ hôm qua.
Trời đất ơi, tôi đoán được luôn. Đó. Cô gái mái ngang, cô gái tóc mái ngố. Búp bê. Sao khi nào chốt nha. Búp bê 5 chữ hả? Có mặt thận tội. Đừng nghĩ. Dễ đoán lắm, thiệt. Tôi trả lời một cái bụp luôn nè. Thiệt, phải phân tâm đối thủ. Là diễn thêm chút nữa đi. À, phim ma hả? Thuận có tâm quá. Hết chưa? Annabella. Annabella, má ơi. Bê, nói lên chi? Nói nghe. Nó ngồi nó thắt bính nè. Trời, không có coi phim ma rồi. Rồi, tiếp tục. Cái này dễ không? Em nữa. Tao nhớ không búp bê nó máy ngang được. Bực với mình à. Trời ơi, không tin được luôn. Tóc, không có tóc. Không có tóc, nó màu xanh phải không? Ai sạc lô? Sạc lô 2 chữ. Sạc lô bị trúng răng trong kệ. Hói. Không hói có 2 chữ. Trời đất ơi, nó là phim hành động đúng không? Phim Mr Bean. Mr Bean. Mr Bean. Chính xác luôn. Nhanh ra chứ. Chỉ nhìn với chị đường. Hôm nay chị biết là em vậy luôn á chị. Em làm rất nhiều. Ô, kể một chút xíu về cái lớp học mà hình thể mà cho 10 điểm sao nè. Bả cái hình thể lưỡi hiểu không? Người ta like. Like is beautiful bả. Cái chữ like mà là Thằng này nó ra đai. không mà Casablanca các bạn đoán là diễn tả vậy là rất là hợp lý luôn. Đúng rồi. Hay, Quá hợp lý. hay, quá Thấy không? Mỗi đội hãy mời thêm 2 bạn sinh viên nữa để thi đấu tam sao thất bản bằng cách truyền khẩu hình miệng. Đội có nhiều đáp án chính xác hơn thì được 2 điểm. Nhớ nha, cái khẩu hình miệng của em. Khẩu hình miệng em bỏ cái lưỡi vô nha. Bây giờ mỗi người đi tìm 2 người thôi đúng không? Rồi chơi phải không? Ai cũng được hả? Còn một nam một nữ gì không? Không, là 2 bạn cũng sinh được á. viên. Hai bạn nam nữ vẫn được hả? Nam nữ vẫn được. Hai cô gái của tôi đã bắt đầu đi tìm người. Hy vọng là hai bạn sẽ chọn về một người rất là lanh lẹ và sáng suốt nhất. Bạn nào đâu, bạn nào nhìn thông minh sáng láng. Miko ở đây. Kiều Quốc bằng đó à? Kiều Quốc bằng đó là bạn đó lanh lắm hả? Dạ lanh. Bạn đó tên bạn Bảo. Có người yêu là Kiên đúng không? Không phải hả, lộn hả? Em, hai đứa với chị. Có hai đứa có biết chơi trò tam sao thất bản không? Em sẽ cho em đeo cái headphone vô, nhưng mà chị nói chế táo. Em khẩu hình miệng. Quan trọng đấy khẩu hình miệng. Khẩu hình đâu, em phải nói ra cho ra được cái khẩu hình miệng ở đâu. Tụi em bây giờ Cái này quá rồi, cái này quá quá rồi, cái miệng quá đại, đừng đẩy. Em phải truyền qua cho chị, xong rồi chị truyền qua lại cho em, chị phải chẳng hạn vậy đó. Ok. Phải nói mà em phải vừa nói vừa ráng. Ok. Em và mỗi người mình sẽ đưa ra mấy chữ nha. 5 chữ rồi mình sẽ nói ha. Ok. Ai? 2 người. Có 3 người. 2 người ai muốn chơi tam sao thất bản không? Có 2 người. Rồi nước kia làm gì? Cổ vũ hả? Đúng rồi. Đi. Mình có rồi, anh quên nói rồi. 3 người luôn. 2 người thôi. 2 người. Thì một người cổ vũ. Ôi hả? Các bạn là biết là phải Rồi đội các tường đủ rồi nha. chơi hết mình. Lầy hết cỡ. Vui là chính. Bên kia đội Huỳnh đông dữ. Cổ vũ thêm. Bây giờ hai đội trưởng là tiếp tục quả thư xì đi để coi đội nào chơi trước hay sau. Hai gọi vô, hai khách mời chỉ có duy nhất cái trò này em có thể thể hiện khả năng của em thôi đó nha. Nó sẽ go, say.
Quán đồ gì? Rồi mình nói chơi trước đi. Ai là người nghe, rồi cái người cuối cùng là người phải đoán. Rồi bây giờ Diệu Nhi đứng trước phải không? Không được là ta đổi đào. Dạ ok. Mình, phong thủy mình mình có tất cả là 10 cái. Mà mình không được á thì mình sẽ đổi đào. Ok, và đây là câu đầu tiên của đội Diệu Nhi. Ok. Gì vậy? Đổi đồ. Mua. Bay. Bay tàu xuống. Con cái gì? Chuông. Bay tàu xuống. Xóa hết đi, xóa hết. Sáu chữ. Chuông. Con đừng ngang. Chuông. Bay. Pháp. Khẩu hình miệng thôi. Hey. Con chim cái gì? Chuông. Bay. Thấp. Thì Mưa. Rồi, quay qua kia nói đi cô cho anh. Em đứng trên nhà nha. Chuông bay thấp thì mưa bay cao thì đậu. Chuông bay thấp thì mưa bay vừa. Chuông bay thấp Làm đi thì mưa. Chuông bay thấp thì mưa. Hiểu không? Hết chưa? Xong chưa? Chuông bay thấp thì mưa. Ok. Tới bây giờ là câu số Bài 2 nhỏ quá của rồi. Diệu Nhi. Mấy chữ. Cái đĩa. Cái gì á? Nhưng mà dĩa. Đĩa. Bánh. Ừ. Trời. Nói. Bánh trôi Trôi. Bánh trôi nước. đĩa bánh trôi nước. Bánh trôi nước. Đĩa đâu? Cái đĩa người ta đâu? Đĩa bánh Là trôi cái nước. gì? Hiểu cái gì? Dĩa. Trời ơi không phải. Nó nghe. Không phải cái nó nghe, quay lại đi. Nó nghe. Lên. Cái này là to là nghe. Trôi. Cái gì á? Bánh. Trôi. Nước. Trôi nước. Dĩa bánh trôi nước. Đĩa bánh trôi nước. Đĩa. Đây là kiếm nha cái phone của bà đây nè. Cái này đã nghe chút xíu hả? Hỏi hết luôn có nghe. Bánh ăn. Trôi Bánh trôi nước. Đĩa bánh trôi nước. Đĩa Em bánh có một trôi ý nước. kiến. Em có một ý kiến. Cái gì? Đĩa bánh trôi Nếu như nước. bạn này nói thì tất cả bên kia phải quay mặt vô trong. Ai nói thì người đó phải lật mặt ra. Chứ người này nói người cuối cùng cũng thấy nữa. Nhưng mà Đĩa bánh trôi nước đúng. Đĩa. tí nữa tới tụi mình là tụi mình được 2 lần nhìn nha. Khoan, em kiểm tra hết phone của bé đó coi giùm chị đi. Tiếp. Em quá giỏi. Được chưa? Cho từ từ. Trời ơi, sao hợp cái gì? Câu này rất là hợp với tình huống. Thấy chưa? Quá hợp luôn á. 2, 1. Rồi ok. Gái. Con gái. Sĩ Hành. Lanh chân. Chảnh. Lanh. Tài lanh. Lanh. Chanh. Chảnh. Chanh. Chanh. Lá chanh. Nhạc bù quá.
Bát. Bát. Bác nghe rồi. Bát. 30 giây rồi. Canh. Thủy Thanh Lanh Chanh. Ăn. Bát. Đầu nãy có mấy bài giật đó. Canh. Đầu Hết tiên giờ hồi nãy đâu. có mấy bài giật đó. Ăn. Bát. Canh. Ăn bánh. Bát. Bát. Cái bát đó. Bát. Bao lâu vậy? Bát. Bát. Canh. Ăn bát Canh. canh. Chanh. Canh. Canh. Bát canh. Phút. Canh. Thủy Thanh. Thủy Thanh. Lanh Chanh. Sĩ Thanh. Lanh Chanh. Ăn. Bát. Cái bát. Cái bát. Cái bát. Cái bát. Canh. Chanh. Canh. Canh. Thủy Thanh. Lanh Chanh. Bát canh. Hết chưa? Hết giờ chưa? Không nghe được đâu, hết giờ bà. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Lanh Chanh. Lanh Chanh. Lanh Chanh. Lanh Chanh. Sĩ Thanh. Lanh Chanh. Ăn. Bát. Canh. Bát canh. Sĩ Thanh. Nghe chưa cưng? Ở bầu thì tròn, ở ống thì ở bầu thì tròn, ở ống thì Italy, Việt Nam. 8 chữ. Ở bầu thì tròn, ở Chào như qua chứ. Dạ. ở ở là đúng rồi nha. Hỏi ở Đến tự nhiên riêng giờ. ở Xuân đến tự nhiên nụ hoa thắm bờ. ở Đến ở á. Hỏi. Ở nhà một mình. Ở nhà một mình. Đúng. Ở ủa để cho nó nghe. Chị sai rồi. Ở bầu thì tròn, Ở bầu. thì tròn, ở Ở bầu. bầu thì tròn, thì theo chữ thì đó, chữ thì á. Bầu thì chữ đó chữ thì nè. Nè hai đứa về luôn Thì ở bầu tròn. ở bầu thì tròn. Hết giờ rồi kìa, lẹ lên. Thị tròn. Thì Thị tròn. rồi ở ống thì dài, ở ống Ở ông. ở ống ống thì dài. Dài. Rồi đó mệt quá. Ở. Không Ở bầu bầu. Thị tròn. Ở bầu thị tròn. 8 chữ. có bầu. Ở bầu. Ở bầu Ở bầu thì tròn. thị tròn. Ở ông. Ở ống ở cống ống Hết giờ rồi đó mọi người. Nghỉ đi, hết giờ rồi. mày làm gì lâu vậy con quỷ? Mày xuống dưới mày. Dài quá ta. Gì ở bầu thì tròn, ở ống thì dài. Trời ơi. Cho em ở chỗ bác vô đi. Mệt quá, mệt, sai hết. Biểu mới bị chửi 2 phút là hết. Mới bị chửi. Tới khi mà bà Nhi đứng đầu coi giới thiệu nhỏ này xong là hết giờ, nãy giờ hết giờ mấy giờ. Quay bằng vô kia luôn em. Rồi chưa? Bị đổi sao? Mấy chữ. Máu ơi là máu. Máu. Máu
ơi là máu. Máu ơi là máu. Yes. Quá trời Ơi, chọn được đi. Biệt đội sao? Máu. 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 Màu. Máu ơi là máu. Máu ơi là máu. Máu ơi là máu. Máu ơi là máu. Máu. Máu ơi. Máu ơi là máu. Máu ơi là máu. Máu ơi là Máu á, máu máu. Máu ơi là máu. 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 Máu ơi. Hả? Máu ơi là máu. À, máu ơi là máu. Hết chưa? Rồi. Ủa vậy hả? Máu ơi là máu. Đi. Đúng không? Rồi, biết rồi không à? Máu ơi là máu. Biệt đội sao? Máu ơi là máu. Em chỉ tưởng là có cái chữ máu ơi là máu, em bỏ cái chữ biệt đội sao? Đợi. Em lại. Top 10. Mấy chữ Top 10 đẹp nhất bông sen. Cá rô. Còn cá rô. Con cá rô chạy trong rổ rột rột. Đó, đúng rồi. Đó đúng. Ê khoan, đây quýnh lại rồi. Thì em đang nghĩ là một là Diệu Nhi. Đối với Thuận thì Thuận nghĩ là Cát Tường hoặc Ba Chô. Em thật rung quýt.